Xin chào các bạn đã quay trở lại với vlog của Lizzie. Sau đây mình sẽ hát bài Into the New World của Sơn Nhân Chị Tê. Mời các bạn đồng lắng nghe nha. Yo. Pew. Bài đàn. Công nhận là bài này phải đánh nhảy nhiều người mọi người ạ. Nhảy một mình nữa thôi. Cụt hơi hết luôn. Đánh nhiều người, hát nhiều người đúng không? Chẳng. Địch. Ý là bài này là bài debut của Sơn Nhân Chị Tê NFD. Mà bài này mình thích nhất. Nên là mình sẽ cover lại cho mọi người coi và mình ăn cùng đi. Mong là OIO có một tương lai sáng tạo. Đúng rồi. Mình mong là OIO sẽ tươi sáng như NFD. Yeah. Và mọi người hãy ủng hộ clip của Lizzie cũng như các thành viên trong nhóm OIO nhé.